Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong cuộc sống thường nhật, có nhiều cảnh tượng mà không ai nghĩ có thể xảy ra. Như cậu bé trong đoạn video này, mỗi lần tới bữa trưa ở trường, trong trường học nghèo ở Nam Mỹ, cậu luôn để một phần đồ ăn trưa của mình vào trong chiếc bịch mà cậu mang theo. Khi cô giáo hỏi, cậu bé đã không ngần ngại trả lời rằng đây là phần dành cho mẹ của mình. Một hành động khiến người ta tin rằng khi lớn lên, dù có khó khăn thế nào, chắc chắn cậu vẫn sẽ trở thành người tốt. Hay chàng trai có hành động ấm áp giữa tiết trời se lạnh. Cậu bé đã ngồi bên bếp lò, cố gắng lấy hơi để giữ ấm cho thú cưng của mình. Cuộc sống này có rất nhiều hành động tốt bụng mà bạn không tin rằng nó thật sự tồn tại. Hãy cùng Thế giới hôm nay tiếp tục khám phá thêm 30 hành động khó tin giúp bạn tin rằng cuộc sống này rất tốt đẹp nhé. Ngày nay, mỗi ngày đều là những cuộc đua. Ai cũng tấp nập, vội vã trên đường để làm việc của mình. Ấy thế mà, thay vì lo chạy giao hàng cho khách, anh chàng shipper này lại quyết định chậm đi ít phút. Khi dừng lại, giúp người kéo xe đẩy lên dốc. Có thể anh không giàu về tiền bạc, nhưng tấm lòng thì anh không hề thiếu. Của cho không bằng cách cho. Dù đi xe sang, nhưng người tài xế lại không hề tôn trọng nhân viên bán xăng. Khi thẳng tay ném tiền xuống đất, thay vì đưa một cách bình thường cho người phụ nữ, khiến cô cảm thấy uất ức mà bật khóc. Thấy ba mình sắp ngã từ chiếc cầu thang đã bị hỏng, cậu con trai dù còn nhỏ đã dùng hết sức của mình giữ chặt chiếc thang, khiến nhiều người vừa cười với thế đứng bá đạo, vừa thương cậu con trai nhỏ dũng cảm này. Cứ tưởng những đứa trẻ sẽ tranh giành nhau ly nước vì hoàn cảnh khó khăn. Thế nhưng chúng lại rất lễ phép, đặc biệt là người anh lớn, tỏ ra rất tử tế khi nhường người em nhỏ trước khi lấy phần của mình. Chiến tranh là điều không ai muốn xảy ra. Khi linh cữu của những người lính được đưa về trên đường, người dân Ukraine đã quỳ gối trên đường. Dù là ai, họ cũng đều bày tỏ sự kính trọng với những người hy sinh vì đất nước. Thương cảm cho những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn, thay vì đuổi chúng khỏi tụ tập trước cửa hàng, thì người chủ lại tốt bụng mở chương trình mà những đứa trẻ muốn xem. Cậu bé bị bệnh đau, có niềm mơ ước trở thành một cận vệ nhà vua. Tuy nhiên điều đó khó có thể thực hiện được. Nên người bố đã rủ cậu vào chợ với người lính tấm hình, nhưng vì nhút nhát, cậu lại không dám đứng sát bên. Thế là người lính đáng lẽ không được phép di chuyển đã cố ý đứng sát lại gần, giúp gia đình có một tấm hình đẹp. Đôi khi một hành động nhỏ có thể giúp cho người khác có một ngày rất tuyệt vời.
Thấy chú chó mãi nhìn thùng kem, người bán tốt tính này đã chia cho chú một cây, giải nhiệt cho một ngày hè nóng bức. Thấy học sinh không chú ý xung quanh, người tài xế đã bóp kèn để nhắc nhở hai cô bé chú ý xe đang chạy, để cả hai qua đường một cách an toàn. Hôn mê hơn 10 ngày, phải nằm viện trong suốt 3 tháng. Và đây là cảm xúc vỡ òa của chàng trai khi lần đầu gặp con mình. Không gì bằng tình thân, bạn có thấy cay sống mũi không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Mặc dù không đủ sức, nhưng cậu bé tốt bụng này vẫn cố gắng để bơm nước lên cho chú chó đang khát. Trong pha tranh giành bóng trước khung thành, người thủ môn đã thẳng tay đẩy cầu thủ đội bạn ra ngoài. Tuy nhiên, khi nhìn lại tình huống, nếu không có cú đẩy đó, có lẽ người cầu thủ đã phải gặp chấn thương khi lao vào cột dọc. Có lẽ trong chúng ta, khi gặp phải tình huống này sẽ vô cùng tức giận, thậm chí là mắng nhiếc người phục vụ đã phá hỏng buổi tiệc. Thế nhưng người đàn ông lại khoan thai và dường như bỏ qua việc đó. Thậm chí anh còn rủ người phụ nữ đến thử một chút chiếc bánh kem này. Sự việc xảy ra ở Nhật khi thấy một bà cụ đi xe đạp bị hụt chân ở đường ray tàu. Một chàng trai người Việt Nam đã chạy đến, kịp thời kéo cụ ra khỏi đường ray trước khi chiếc tàu điện với tốc độ cao vụt qua. Dù là người từ quốc gia nào, chúng ta hãy giúp đỡ lẫn nhau, vì biết đâu sau này khi con sẽ có người giúp lại mình. Người phụ nữ này đã trải qua một tuổi thơ nghèo khó, đến nỗi không có được một món đồ chơi của riêng mình. Do đó mà nhân dịp sinh nhật, người chị đã tặng cô một con búp bê, món đồ mà cô từng ao ước, khiến cô bật khóc trong sự hạnh phúc và vui mừng. Hiciste esa muñeca, ahí está. Mirá, ¿te gusta? Một cậu bé nuốt nhầm vật cứng bị khó thở. Chàng trai trẻ này đã đến giúp một tay, giúp cậu bé thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Thay vì lo phần dọn dẹp của mình là được, nhưng cô lao công này lại giúp gia đình nào đó đem những đôi giày vào chỗ khô khi trời đang mưa. Trong khi bạn bè đồng trang lứa đang đến trường, thì cô bé này lại đi bán nước phụ giúp gia đình. Có rất nhiều người đi ngang đã ủng hộ, và mỗi lần như vậy, cô bé đều cười rất tươi.
Quả thật, lòng tốt sẽ mang lại hạnh phúc cho nhiều người. Thấy những người cảnh sát vất vả giữa trời nắng, anh chàng đi mô tô đã mua nhiều chai nước mà mời từng người với lòng kính trọng của mình. Và người nhận cũng rất trân trọng món quà nhỏ này. Người đàn ông đặt một chiếc pizza ăn tại cửa hàng. Tuy nhiên cánh tay của anh khá khó khăn trong việc cầm nắm. Do đó mà một người phục vụ đã bày tỏ ý muốn giúp đỡ vị khách hàng của mình. Can I help you? Are you sure? Yeah. Are you happy to do that? No. Yeah? Please, come on then. Thank you. Thank you very much, yeah. No, I'm alright, thank you. Yeah. Thank you, thanks very much, yeah. Appreciate it. Thank you very much, yeah. Cậu em trai này rất yêu thương chị của mình. Ngày nào cậu cũng đứng chờ chiếc xe buýt của trường học và nhào vào lòng chị khi vừa nhìn thấy cô. Dù chiến tranh đã qua từ lâu, nhưng người cựu chiến binh này vẫn ghi nhớ về những người đồng đội cũ. Khi được tặng một chiếc scooter, cứ mỗi năm một lần, ông lại đến cắm cờ và tưởng nhớ đến những người đồng đội đã ngã xuống. Chẳng ai có thể hiểu được tình đồng đội vào sinh ra tử trong chiến tranh sâu sắc như thế nào nếu không tự mình trải qua. Cô gái này đã ngồi rất lâu và một chàng trai đã đến và tặng cô một đóa hoa, kèm theo một lời động viên. Cuộc đời này tốt hơn khi có bạn ở đó. Khi cô nàng không kìm nén được cảm xúc, có lẽ bó hoa này sẽ tiếp thêm cho cô nhiều động lực hơn trong cuộc sống. Khi được mẹ hỏi về việc mình thích kiểu tóc nào của mẹ, cậu bé đã cho người mẹ một câu trả lời ấm hết cả lòng. Rõ là không uổng con mang nàng đẻ đâu mà. 意思是，如果我喜欢短发，你就剪。对呀，要是你们俩都说我短发好看，我明天就去剪了。快说。你喜欢长发，我就喜欢长发；你喜欢短发，我就喜欢短发。知道为什么吗？为什么？因为我喜欢的是你，不是发型。因为我喜欢的是你，不是发型。Con bò này đang mắc kẹt trong vũng bùn mãi không thể đứng dậy được. Những người đi ngang qua đã cùng nhau giúp đỡ, kéo con bò ra khỏi vũng lầy.
Trên đường có một cụ ông đang lom khom qua đường, nhưng do tuổi cao, không thể đi nhanh, khiến ông gặp nhiều nguy hiểm khi đèn xanh bật. Do đó mà một nam tài xế đã xuống xe, tình nguyện cõng ông cụ sang đường. Một hành động vô cùng nghĩa hiệp và bác ái giữa con phố tấp nập. Thấy mẹ sắp ngã trên sofa, cậu bé nhỏ này đã chạy lại đỡ. Điều bất ngờ hơn là cậu không tiếp tục chơi, mà lấy ghế chạy đến ngồi cạnh, cứ như sợ mẹ sẽ té lần nữa. Bạn nghĩ sao về những hành động này? Chia sẻ cảm nghĩ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!